Welcome back. This is 2015 GMC Acadia. I'm going to show you how to replace the battery. Đây là 2015 GMC Acadia các bạn. Bây giờ mình hướng dẫn các bạn thay cái bình ắc quy. Rồi, let's go. Alright, this is the new battery. Đây là cái bình mới đây. And the old one is sitting behind the passenger seat. Cái bình nó nằm ở phía sau lưng cái ghế người ngồi. Đó, ở dưới cái miếng thảm đó mình phải dỡ lên. It's right there. Ever last. Ever start. Okay, always disconnect the negative terminal. Lúc nào mình cũng rút cái âm ra trước nha các bạn. And then after that, you can unscrew and disconnect the positive terminal for safety. Always need a pair of gloves and goggles for your safety. And lúc nào cũng đeo bao tay và mắt kiếng để bảo vệ cặp mắt của mình nha các bạn. There is a 13mm bolt that hold down the battery in place. You can take that out. Có con bồ lon số 13 nha các bạn. Mình lấy nó ra rồi mới lấy cái bình ắc quy ra được. And also there is that breather hose right here for the excess acid from the battery. Put that in on the side. Cái ống đó của cái bình ắc quy ra hơi cho các bạn lấy ra. Rồi bây giờ mình kéo cái bình ra nha. Now you can pull the battery out. Trời dữ vậy. Cái handle chế thông minh quá hả? It's good design for the handle. You have to carry two people. Cái handle chế chính giữa dễ khiêng hai bên. Ồ, đặng mới xếp lại được. Được hết đó. Nước được qua cho qua luôn. Okay, now you can install the positive cable first. Các bạn nên gắn cái cọng lửa trước nha. Sometimes people put the negative cable first and do the positive cable last. Có nhiều khi người ta không biết, người ta gắn cái trừ trước rồi gắn cái cọng sau. Lỡ mình đang siết á, mình đụng vô cái mát thì nó sẽ nẹt lửa. So in case that when you tighten the nut, you accidentally touch the ground and that makes the spark. That's always, you always put the positive cable first and then negative cable last. For the sliding for the seats. Ngược, ngược, xe lại, nó ngược. Đó, cái đường rày kìa, cái khẽ kìa, trời ơi, gì vậy Thương? Đúng rồi, hướng đó đó. Bị rối. Cái này nó không có room nè. Gì mà la học ráp đường rày xe lửa. Put the screw on and I think that's a T10 to T15 gì phải không? Phải cứng á. Tuôn này. Vậy mà. Hết rồi. Alright, that's it. Alright guys, thanks for watching and see you next video, and please don't forget to click like and subscribe. Cảm ơn các bạn rất nhiều. Hẹn gặp lại các bạn video kỳ tới. Xin chào, bye bye.